Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh những cây hoa lan. Khi các bạn có những cây hoa lan với những chiếc lá đã bị thối hoặc đã bị vàng, chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ để không phải vội bỏ những cây hoa lan này. Nó luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Với những cây này, hãy cần cách ly ra những cây khỏe mạnh, vì nấm và vi khuẩn trên những cây này rất nhiều, sẽ ảnh hưởng rất lớn đến những cây hoa lan khác. Chất trồng rất ẩm ướt. Đây là một trong những nguyên nhân đã làm cho hoa lan rất dễ bị thối rễ. Các bạn cần kiểm tra và bỏ hết tất cả những chất trồng này ra khỏi cây. Và chúng ta hãy cắt bỏ những rễ hư và những rễ thối này. Hầu như những rễ đã bị hư rất nhiều. Và điều này đã làm cho những chiếc lá trên đây đã bị héo rũ. Các bạn cắt đến khi nào phần này xuất hiện phần tươi và nó không bị khô ở đây là chúng ta sẽ ngưng. Sau đó các bạn sẽ cắt những rễ ở trên đây. Khi các bạn thấy phần cắt của rễ nó vẫn còn xanh và tươi như thế này thì chúng ta sẽ phục hồi lại được cây rất nhanh. Còn nếu như những rễ này nó đã bị thối hoàn toàn thì các bạn sẽ không thể nào hồi sinh được. Và hãy gỡ bỏ những chiếc lá này ra khỏi cây. Vì nó quá héo như thế này thì các bạn sẽ không thể nào hồi sinh được. Và phần chồi non này, những chiếc lá này đã bị hư và đã bị héo hoàn toàn, nên phần này các bạn sẽ cắt bỏ. Chúng ta sẽ không sử dụng được. Sau đó cần phải rửa cho thật sạch gốc cây này. Khi phục hồi bất kỳ một cây hoa lan nào thì cách làm này rất quan trọng. Nếu các bạn không thực hiện việc rửa sạch thì hoa lan sẽ rất khó hồi sinh. Và chúng ta chỉ hồi sinh được khi các bạn thấy những chiếc rễ này nó vẫn còn tươi. Và hãy làm sạch những phần đen này của gốc cây. Sau đó các bạn sử dụng một cái khăn sạch và chúng ta hãy lau khô lại những chiếc rễ này. Cách làm này tuy đơn giản nhưng nó sẽ hỗ trợ rất tốt để giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh, phát triển tốt hơn.
Các bạn hãy sử dụng bột quế. Bột quế sẽ rất tốt để giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh, và nó có tính kháng khuẩn khử trùng. Đây là một trong những chất hữu cơ rất tốt. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Và với những cây hoa lan như thế này thì phần cành hoa các bạn hãy cắt ra. Các bạn hãy chọn những phần nhô lên của cành hoa và chúng ta sẽ cắt ngang đây để không làm dập vết cắt. Sau đó phần này hãy cắt xéo ở đây. Các bạn hãy cho sáp vào đây để nó bảo vệ cho vết cắt được tốt hơn. Và cách làm này sẽ bảo vệ cho phần này không bị khô, không thấm nước, và nó sẽ không bị thối trong quá trình hồi sinh. Các bạn hãy gỡ lớp vỏ này ra. Và cây hoa lan nhỏ nó sẽ được mọc ngay tại đây của cành hoa. Sau khi nước quế đã nguội, các bạn khuấy đều lên. Sau đó hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 500ml nước. Và cành hoa này các bạn hãy cắt. Sau đó chúng ta sẽ cho nước quế vào đây. Và cả cành hoa này nữa. Các bạn sẽ để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho cành hoa và gốc cây được hồi sinh rất nhanh và dễ. Và phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà chúng ta sẽ dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Sau đó các bạn hãy lau cho những chiếc lá này. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá không bị nấm. Những cây hoa lan khi được chăm sóc theo cách này được xanh và được khỏe mạnh hơn. Điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh và được phát triển rất tốt. Cũng là một trong những cách để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất hiệu quả. Và hãy nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho những chiếc lá mới được phát triển rất nhanh. Các bạn hãy tưới vào gốc của cây để bảo vệ cho những chiếc rễ. Hoặc các bạn cũng có thể dùng nó để tưới phun sương cho cây.
Và chúng ta sẽ phun trực tiếp cho những cây hoa lan như thế này. Nó giúp cho hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Cây phát triển rất tốt và rất khỏe mạnh. Những cây rất yếu sẽ được lành lại rất nhanh. Những vết cắn của côn trùng sẽ giúp cho những cây hoa lan được lành lại. Điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan được xanh và khỏe mạnh hơn. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Sau đó tưới vào gốc của cây. Sau đó các bạn lấy cành hoa lan và gốc hoa lan ra. Đến lúc này gốc cây đã hấp thụ được những dưỡng chất rất tốt. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Các bạn sử dụng bột quế. Hãy bôi vào những phần này của cây. Sẽ giúp cho những phần này được kháng khuẩn rất tốt. Những phần cắt của rễ. Sau đó các bạn hãy trồng lại cây. Và chúng ta trồng bằng vỏ thông. Cho một ít rêu vào. Và không tưới nước cho cây trong 5 ngày. Các bạn sử dụng một chai nhựa và hãy cắt giống như mình. Sử dụng mút cắm hoa để giúp cho cành hoa được giữ ẩm. Các bạn cho nước lọc vào. Và cách làm này, mút cắm hoa sẽ hút nước lên để giúp cho cành hoa được giữ ẩm. Các bạn đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cành hoa này được hồi sinh rất nhanh. Và hãy chờ cho cây hoa lan hồi sinh. Và sau 5 ngày, các bạn sử dụng cà phê. Và chúng ta hãy sử dụng bã cà phê. Nó giúp cho hoa lan được kháng khuẩn nhẹ và chứa nhiều dưỡng chất giúp cây hồi sinh rất nhanh. Khi sử dụng phần bã này các bạn đừng bỏ đi. Nó rất tốt cho những cây hoa lan của chúng ta.
Hãy sử dụng một thìa, cho vào 1 lít nước. Sau đó hãy lọc vỏ cặn. Các bạn hãy tưới đều vào gốc của cây. Nó sẽ bảo vệ cho rễ và chất trồng được kháng khuẩn và chứa nhiều dưỡng chất hơn, giúp hoa lan được phát triển rất nhanh. Và hãy để trong 20 phút. Hãy dùng phần nước còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Khi những cây hoa lan của các bạn đang bị yếu hoặc cây bị nhiễm khuẩn, bị nấm, các bạn nên áp dụng cách làm này. Nó giúp cho lá được xanh, được khỏe hơn. Và hãy áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Nó sẽ hỗ trợ và giúp cho những cây hoa lan của các bạn có được những chiếc lá cứng cáp. Và cũng là cách để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất tốt. Điều này sẽ thúc đẩy, giúp cho những cây hoa lan luôn được bổ sung nhiều dưỡng chất hơn, giúp cây tăng cường khả năng quang hợp. Khi những cây hoa lan được áp dụng theo cách này, nó sẽ được xanh và được khỏe mạnh hơn. Và cũng là một trong những cách để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất tốt. Các bạn hãy tưới ngay vào gốc của cây. Và cách làm này nó sẽ giúp cho rễ được phát triển rất nhanh. Những cây hoa lan của các bạn sẽ có được những chiếc rễ hồi sinh khỏe mạnh hơn. Một loại phân bón hữu cơ rất tuyệt vời. Hoa lan sẽ luôn được xanh tốt và phát triển được nhanh hơn. Sau đó các bạn lấy ra và ngày thường chỉ tưới vừa đủ ẩm, không tưới nhiều nước. Phun sương giữ ẩm cho cây 7 ngày một lần. Đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó giúp cho hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Sau đó hãy đậy lại. Và đây là kết quả. Sau 5 tuần tiếp theo, hoa lan đã được phát triển lên. Cây đang rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Khi sử dụng cách làm này, nó đã góp phần giúp cho những chiếc rễ được hồi sinh. Một phương pháp rất tuyệt vời. Rễ luôn phát triển rất tốt khi chúng ta sử dụng cách làm này. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan luôn phát triển rất nhanh. Một giải pháp tuyệt vời. Khi cây nhỏ đã được phát triển tốt như thế này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc rất đơn giản để các bạn giúp cho hoa lan được phát triển rất nhanh. Chúng ta sẽ kiên trì thì sẽ có được kết quả tốt. Và chỉ hồi sinh được khi những gốc hoa lan còn khỏe mạnh. Một giải pháp đơn giản bằng cách tận dụng những chất hữu cơ có sẵn tại nhà. Còn với chậu hoa lan này, nó đã phát triển được cây nhỏ. Khi độ ẩm được duy trì tốt, cây hoa lan nhỏ sẽ được phát triển rất nhanh.
Với cách làm này, nó sẽ được mọc lên cành hoa. Tuy còn rất nhỏ, nhưng nếu được chăm sóc tốt và đúng, thì những cây hoa lan này sẽ được phát triển rất nhanh. Một giải pháp tuyệt vời. Tuy nó còn rất nhỏ hơn so với phần gốc của cây là điều rất bình thường, vì dinh dưỡng từ cành hoa rất ít và dinh dưỡng từ gốc luôn nhiều hơn. Các bạn chăm sóc tốt thì những cây hoa lan này sẽ được phát triển rất nhanh. Và bây giờ chúng ta sẽ đặt cành hoa vào. Các bạn chỉ cần kiểm tra nước. Các bạn sử dụng gạo đã được xay nhuyễn ra. Và cách làm này mình đã có chia sẻ trên kênh. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển được rất nhanh và rất tốt. Và hãy dùng một thìa. Cho thêm vào 1 lít nước ở nhiệt độ phòng. Sau đó các bạn hãy lọc vỏ cặn. Và hãy cho vào bình phun. Sau đó các bạn hãy phun đều lên cây hoa lan này. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho hoa lan của các bạn được xanh và được khỏe mạnh hơn. Gạo có chứa rất nhiều dưỡng chất và cung cấp rất nhiều vitamin, nên khi chúng ta sử dụng cách làm này, hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh và rất khỏe. Các bạn hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó luôn giúp cho những cây hoa lan của các bạn được xanh và được khỏe hơn. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Những chiếc lá bị vàng sẽ dần được xanh trở lại rất tốt. Và hãy nhớ phun dưới mặt lá. Hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh. Nó giúp cho rễ phát triển rất tốt, rất khỏe mạnh. Khi các bạn sử dụng cách làm này, rễ sẽ được hồi sinh rất nhanh. Nó sẽ luôn được xanh và được tốt hơn. Kết quả sau 3 tháng tiếp theo, khi sử dụng cách làm này, nó đã giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Cây đã được phát triển rất tốt và rất khỏe. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Rễ đã phát triển rất tốt với cách làm này. Và luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Giai đoạn này, các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà chúng ta hãy cho cây ra ánh sáng để cây được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Một giải pháp rất đơn giản. Hãy tận dụng những phân bón hữu cơ để giúp cho những cây hoa lan được bền vững, phát triển tốt.
Còn đối với cây hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì đúng, rễ đã được phát triển, nó luôn giúp cho chúng ta hồi sinh được những cây hoa lan phát triển nhanh hơn. Và với những phương pháp như thế này, các bạn hãy kiên nhẫn, vì sức sinh trưởng và sự phát triển của những cây hoa lan đều không giống nhau. Một phương pháp rất tuyệt vời. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất nhanh. Nó rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Một cách đơn giản để hồi sinh những cây hoa lan từ cành hoa. Mình luôn có thêm nhiều cách, các bạn có thể xem thêm. Và bằng những cách làm này, chúng ta sẽ nhân giống được nhiều hoa lan trong khu vườn. Các bạn hãy trồng lại cây và sử dụng vỏ thông. Thêm một ít rêu vào. Vì đối với hoa lan nhỏ, chúng ta nên sử dụng rêu. Cây sẽ phát triển được rất tốt. Khi mới trồng, các bạn để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát từ 2 đến 5 ngày. Sau đó, chúng ta sẽ cho cây ra ánh sáng và chăm sóc bình thường. Với cây hoa lan này cũng vậy. Hãy cho thêm rêu vào để giúp cho những chiếc rễ được giữ ẩm tốt hơn. Luôn hy vọng từ những cách làm đơn giản và rất dễ này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều để chúng ta chăm sóc được những cây hoa phong lan luôn phát triển được khỏe mạnh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.